Nhà thơ Trế Lan Viên, tên thật là Phan Ngọc Hoan, sinh ngày 23 tháng 10 năm 1920, quê làng An Xuân, xã Cam An, nay là thôn An Thạch, xã Thanh An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Ông là một nhà thơ lớn, nhà nghiên cứu, lý luận, nhà phê bình văn học nghệ thuật hiện đại thế kỷ 20. Trế Lan Viên được xem là kiện tướng của phong trào thơ mới và là một trường hợp độc đáo của thi ca Việt. Trong suốt sự nghiệp thi ca của mình, nhà thơ Trế Lan Viên đã viết những vần thơ đầy trí tuệ, triết lý, tiêu biểu bậc nhất của phong trào thơ mới, thơ ca kháng chiến và thơ ca Việt Nam sau năm 1975. Để tôn vinh công lao nhà thơ Trế Lan Viên với nền văn học nghệ thuật của dân tộc và quê hương, đồng thời khích lệ, cổ vũ văn nghệ sĩ và tác giả Quảng Trị sáng tạo không ngừng, ngày càng có nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật có chất lượng, phục vụ công chúng. Năm 2013, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã ban hành giải thưởng văn học nghệ thuật Trế Lan Viên được tổ chức và 5 năm trao giải một lần. Giải thưởng văn học nghệ thuật Trế Lan Viên lần thứ 2 năm 2020 đã lựa chọn được những tác phẩm xuất sắc nhất của các văn nghệ sĩ tỉnh nhà. Kết quả, 38 cụm tác phẩm, công trình của 25 tác giả, đồng tác giả được trao giải thưởng văn học nghệ thuật Trế Lan Viên lần thứ 2. Trong đó có một giải đặc biệt, 3 giải nhất, 8 giải nhì và 13 giải ba. Đặc biệt, nhằm thể hiện niềm tri ân sâu sắc của quê hương trước những đóng góp to lớn của nhà thơ cho văn học, văn hóa nước nhà và tấm lòng thiết tha gắn bó với cội nguồn của nhà thơ Trế Lan Viên, đồng thời đáp ứng tâm nguyện của đông đảo văn nghệ sĩ, cán bộ và nhân dân trong nước, trong tỉnh Quảng Trị. Năm 2019, tỉnh Quảng Trị đã khởi công xây dựng nhà lưu niệm nhà thơ Trế Lan Viên ngay trên quê hương của ông. Công trình nhà lưu niệm được xây dựng trên diện tích rộng gần 1.800 m², với tổng mức đầu tư trên 3,6 tỷ đồng. Trong đó, nguồn ngân sách của tỉnh và huyện Cam Lộ 50%, còn lại 50% là từ nguồn xã hội hóa. Đây là công trình có ý nghĩa về mặt văn hóa, xã hội, sâu sắc, là nơi bảo tồn, phát huy di sản văn hóa quý báu mà nhà thơ Trế Lan Viên đã để lại